Chào mừng tất cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách này tên cá nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau làm trang đầu tiên nè. Bây giờ chị sẽ gắn cái mái tóc này trước nhé, bằng cách là sử dụng băng keo trong nè. Chỗ này có những đường viền màu trắng nhỏ nha, chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt loại dày giống như vậy nha. Chúng ta sẽ cắt nhỏ ra và dán lên nè. Sau đó thì các em sẽ được giống như vậy nè, chúng ta sẽ gỡ phần vỏ ra nè. Sau đó thì các em sẽ gắn cái miếng màu, cái miếng hình tương tự lên nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đến với trang tiếp theo. Các em cũng thấy những đường chấm màu viền màu trắng đúng không? Bây chúng ta cũng sẽ dán băng keo hai mặt loại dày lên trên đó nhé. Và bây giờ các em sẽ đến với trang bồn tắm nha, cũng có những đường viền màu trắng như vậy thì chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng băng keo hai mặt loại dày nè. Còn đối với những đồ dùng này nè thì chúng ta sẽ chỉ cần sử dụng băng keo hai mặt là được rồi nè. Chúng ta cùng qua trang tiếp theo nè, đây là cánh cửa tủ nhé. Chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt hoặc là hồ dán ở chỗ này đều được nha. Sau đó thì các em sẽ xếp lên cái phần cửa tủ nha. Rồi các em sẽ gập cái phần màu trắng ở xuống mặt bên dưới nha. Như vậy là chúng ta đã xong cái cửa tủ rồi nè. Và tiếp theo các em sẽ làm cái hộp. Chúng ta sẽ gắn quần áo vào nhé, bằng cách sử dụng băng keo hai mặt bình thường thôi. Và phần cái hộp bí mật thì các em cũng sẽ sử dụng băng keo hai mặt loại dày nè. Sau đó thì chúng ta sẽ gắn lên. Còn phần cái nắp thì chúng ta sẽ sử dụng dao rọc giấy nè, rọc một cái đường ngắn nhỏ ở bên dưới. Các em có thể nhờ người lớn giúp đỡ các em bước này nhé. Sau đó thì các em sẽ bắt đầu nhét cái phần màu trắng vô mặt đằng sau, và để chắc chắn thì các em sẽ dán băng keo hai mặt ở mặt đằng sau của tờ giấy nha. Như vậy là chúng ta đã xong rồi nè. Sau đó chúng ta sẽ cất những món đồ vô như là chìa khóa hoặc là vương miện nè. Qua trang tiếp theo các em cũng sẽ làm tương tự như những trang vừa rồi nhé. Và đến bước này sẽ khó hơn nè, chúng ta sẽ sử dụng dao rọc giấy rọc cái đường ở giữa này đi nha. Và ta sẽ được hình giống như vậy nhé. Rồi các em sẽ bắt đầu ráp cái xe kéo nè. Dùng băng keo hai mặt để gập hai cái phần trắng lại ra mặt đằng sau, gấp lại lên trên cái vỏ sò nè.
Và bây giờ thì xe kéo đã có thể chạy được rồi đúng không nè? Chúng ta đã có thể di chuyển một cách rất là dễ dàng rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ gắn những cái trang đó lại bằng cách là sử dụng hộp cô. Chúng ta sẽ dán những cái trang đấy lại nha. Và cuối cùng thì chúng ta cũng đã làm xong quyển sách hình dáng nàng tiên cá ngày hôm nay rồi đúng không nè? Và nếu mà các bước làm có hơi khó với các em thì chúng ta hãy bấm dừng video lại và xem thật kỹ nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nha, like và share để ủng hộ kênh nha.